Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ dành ít phút để quay một cái video về sửa một cái máy HP Gaming. Đây là một cái máy mà một bạn là báo tình hình đó là vừa hết bảo hành, máy bị lỗi ha. Như thực tế thì máy này đã bị sửa rồi. Chúng ta thấy đây. Đối với dòng này thì nó không có gọi là cái SEMA hay là BioView. Chúng ta chỉ có BIOS của hãng đưa lên thôi. Giờ tình hình đó, đây là cuộn nguồn RAM nè, đây là cuộn nguồn RAM, thì khi mà chúng ta mà để biết được cái phân cực của nó, điều đi của nó có tốt hay không, thì chúng ta phải đo. Ở đây tôi thấy có dấu sửa chữa thì các bạn đo đây, nó về không tất nhiên là cái khối nguồn RAM chúng ta đang bị kéo mát ha, đang bị kéo mát, có khả năng là bị chạm chip rồi đó. Nhưng mà trường hợp này chúng ta quan sát kỹ cái khu vực mà kỹ thuật trước đã làm tụ ha, khu vực trước làm tụ. Đây, chúng ta nhìn gõ gõ lại thì tụ này theo tôi thấy nó bị đứt chân rồi, và quan sát thêm bên đây nữa thì đây có một khối nguồn nữa, nó bị là trái con IC, nổ IC nè. Các bạn thấy nó nổ IC. Nếu mà chúng ta làm nổ IC mà chúng ta không phát hiện sớm, quan sát đó là khi chúng ta cắm dòng hay là gì đó, cấp nguồn vào, nó gây ra tình trạng đó là đánh chết vào con siêu dán. Về khối nguồn RAM á, nó có hai nhiệm vụ. Thứ nhất là nó cấp về nuôi cho những cái thiết bị RAM chúng ta, và nguồn RAM nó sẽ cấp thẳng vào con chip CPU chúng ta. Tất nhiên là nó có hai cái đường đi. Nếu trường hợp chạm cái khối đó thì khả năng nó đánh chết con siêu dán là điều hiển nhiên ha. Đây là nó chạy con AMD Ryzen, Ryzen cái này cực kỳ cao AMD Ryzen. Rồi bây giờ cách để kiểm tra chính xác nhất là tôi sẽ tách ra những cái linh kiện nào nó bị cháy nổ, tôi sẽ tách ra hết, và từ đó chúng ta sẽ đo lại xem thử vế bên nào chạm, vế bên IC chạm hay là vế đi vào GPU chạm, chip CPU chạm. Ở đây nó có chạy thêm một cái con là card rời nha các bạn. Đây một con card rời AMD. Đây, chúng ta sẽ remove con IC chạm trước cái đã. Nó cháy thì nó sẽ đụng cái lớp mạch phía dưới main, cho nên nó rất là cứng. Con IC này nó thì tôi thấy nó tên là LG8G. Các bạn thấy nó cháy một lỗ rất là lớn ha.
Rồi đồng thời tôi sẽ tháo bỏ con tụ này luôn. Tụ này chúng ta thấy nó bị đứt chân rồi, cho nên là nó không tiếp xúc tốt, gắn vô cũng không như không thôi. Tại sao mà tôi biết cái cuộn dây đó cuộn dây nguồn game, thì các bạn chú ý mỗi một khối nguồn á, nó quản lý một cái thiết bị nào thì nó sẽ nằm gần gần cái khu vực cái thiết bị đó. Thì ở đây chúng ta thấy khối nguồn game nó nằm kế những slot game đây. Về cuộn gần gần nó đây thì nó kế là cái jack pin. Cho nên là thấy một con IC, thường thường chúng ta sửa quen á, chúng ta nhìn vào con IC là chúng ta biết được con IC đó là nó quản lý khối nguồn nào nó chiếm phần trăm cao nhất. Ví dụ như ở đây tôi thấy là con cái cuộn dây gần slot game, nhưng mà tôi thấy nó gần con BQ 24781 thì tôi biết dần đó là con IC sạc ha, 24780 hay là 24725 rồi đó, thì đó là IC sạc. Còn ở đây chúng ta thấy thêm một cuộn nữa nó gần slot game, nhưng mà chúng ta thấy nó sẽ có một cái con IC đó là LG8C á, thì chúng ta nghi ngờ đó là con quản lý nguồn game. Giờ chỉ còn cách là tôi sẽ tách cuộn dây ra nữa để tôi xem thử khối bên đâu nó chạm. Ở đây thì tôi thấy kỹ thuật viên trước cũng làm rồi, nên chúng ta sẽ làm lại thử xem, test thử chính xác ha. Hai con tụ. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ đo lại phân cực này. Đây. Chạm rồi. Hai cuộn đều chạm. Khả năng chạm chip rồi. Bây giờ chỉ còn cách là chúng ta sẽ tách thêm, tách tất cả những linh kiện liên quan đến nó, gồm có một con IC, hai con IC. Ok, tách. Đứt chân hết rồi. Ta đo lại thử xem. Vẫn chạm. Phía bên đây không chạm, phía bên nó còn một con IC nữa. Rồi chúng ta sẽ tách thêm con IC. Phía đi vào slot game chạm. Đây là khối 1 con 8.
không chạm. Vì là con IC này quản lý 1.8, không chạm. Chạm hết rồi. Đây là khối co cho nên là trở kháng nó rất là thấp. Khả năng là chạm chip đây. Rồi, men này chúng ta có thể khẳng định rằng một điều, đó là chạm chip. Thì chúng ta, mỗi anh em kỹ thuật chúng ta khi sửa máy chúng ta nên quay để một video và tạo một kênh YouTube. Chúng ta quay những video mà chúng ta sửa chữa. Thứ nhất là chúng ta gửi cho khách cái video đó để báo cho khách biết tình hình máy nó bị lỗi như thế nào và tình trạng như thế nào, để làm cái bằng chứng. Ví dụ như mà chúng ta tháo máy ra mà có chạm chập này kia thì chúng ta có thể là quay lại để cho khách hiểu ha. Còn chúng ta sửa ra hay là không ra thì kết quả là do kinh nghiệm. Nhưng mà chúng ta biết cái vấn đề nhớ đây là chúng ta thấy là nó chạm con chip GPU, con chip CPU, cho nên là chỉ còn cách là chúng ta tìm một con siêu dáng khác để chúng ta thay thế chứ bây giờ chạm chip CPU thì chúng ta không có cách nào mà chúng ta gọi là xử lý trên men các cuộn dây hay các IC cả. Cho nên kết quả chúng ta quay video là mục đích là như vậy thôi. Video này tôi sẽ kết thúc và gửi cho khách để khách biết được rằng men này đã có sửa chữa rồi và nó đã bị cháy khu vực khối nguồn game và nó đã đánh chết vào CPU. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại chúng ta các video sau.